Trong những năm gần đây, du lịch cộng đồng đã trở thành xu hướng phát triển mạnh mẽ. Hiện nay, nhiều địa phương trong tỉnh đang chú trọng phát triển du lịch cộng đồng với nhiều kết quả tích cực. Đồng Tâm là xã vùng 2 của huyện Bắc Quang đã xây dựng đề án phát triển du lịch sinh thái cộng đồng gắn với xây dựng nông thôn mới. Ông Nguyễn Hùng Cường, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đồng Tâm phấn khởi cho biết, với tiềm năng, lợi thế về bản sắc văn hóa dân tộc Tày với tập quán sinh hoạt phong phú, cộng đồng dân cư sinh sống tập trung trong những ngôi nhà sàn kiên cố, văn hóa ẩm thực với các loại sản vật đặc trưng như cá bỗng nộ, vịt bầu, ngon nước tiếng. Thêm vào đó, Đồng Tâm có cảnh quan thiên nhiên đầy bản sắc, với những cánh đồng lúa trải dài xen kẽ những hàng cọ xẻ có tuổi đời hàng trăm năm, đã tạo nên bức tranh đồng quê kỳ thú mang bản sắc riêng không thể lẫn với địa phương khác trong huyện. Đặc biệt những năm gần đây, được sự quan tâm đầu tư của nhà nước, các công trình cơ sở hạ tầng được đầu tư xây dựng mới, hệ thống đường giao thông liên xã, liên huyện phát triển, góp phần kết nối liên vùng với các địa phương trong và ngoài tỉnh. Chính vì lẽ đó, Đảng ủy xã Đồng Tâm đã xác định phát triển du lịch sinh thái cộng đồng không chỉ có ý nghĩa đối với du lịch mà còn tác động tích cực đến nông nghiệp, nông dân và nông thôn, góp phần mở rộng thị trường tiêu thụ nông phẩm, nâng cao thu nhập cho người dân, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương, góp phần xây dựng nông thôn mới. Để có làm được cái tốt trong du lịch cộng đồng này thì chúng tôi đã tuyên truyền đến các hộ dân có những cái nhà sàn cổ và có những nhà sàn mới tân hiện đại, đó là nhà sàn bê tông, và lồng ghép với đấy thì đã chỉ đạo anh em là phối hợp với các đơn vị về mở các lớp đan lát về cái thủ công của bản sắc dân tộc Tày. Ngoài ra thì tiếp theo thì chúng tôi đã lên kế hoạch và sẽ mở lớp đàn tính để giữ lại cái bản sắc hát then của dân tộc Tày tại xã Đồng Tâm. Còn thưa các đồng chí về nơi ở thì các nhà sàn ở trong này của chúng tôi đều ít nhất từ 5 gian trở lên, đảm bảo chứa được khách từ 30 đến 50 người trên một tour hoặc một chuyến du lịch với 5 ngôi nhà sàn trước mắt. Và sau này chúng tôi sẽ phát triển rộng và tiếp theo. Hiện Đồng Tâm có 1.171 hộ với 11 dân tộc cùng sinh sống, trong đó đồng bào Tày chiếm phần đa, tập trung chủ yếu tại các thôn Trâng, Thông Tràng, thôn Thượng, thôn Bản Buốt. Theo khảo sát, tại thôn Thượng trong những năm gần đây đã có nhiều hộ dân tự phát mô hình homestay phục vụ các đoàn du lịch trong nước. Bước đầu hình thành mô hình du lịch sinh thái cộng đồng, qua quá trình hoạt động đã được du khách đánh giá cao cả về yếu tố con người, bản sắc thiên nhiên, tinh thần phục vụ lưu trú của các gia đình. Đấy, vừa rồi là có cái đoàn khách ở Hà Nội lên thì cũng khoảng 30 khách ở Hà Nội lên. Cái thứ nhất là cái không khí trong lành. Đấy, người ta là rất là thích là cái không khí trong lành. Đấy, hai nữa là cái ngôi nhà sàn làm bằng gỗ, như thế là cảm thấy sống nó ở cái môi trường này là rất thích. Đấy, không có vấn đề gì ô nhiễm. Đấy, thì tôi cũng trong 30 đoàn khách lên là tôi cũng đủ cái đáp ứng để khách nó ở lại trọ được. Theo đề án, để hình thành mô hình du lịch sinh thái cộng đồng tại thôn Thượng, ngoài việc đẩy mạnh việc kêu gọi, thu hút các mạnh thường quân tới đầu tư, thực hiện chương trình quảng bá du lịch văn hóa, giới thiệu tiềm năng, thế mạnh của địa phương, xã Đồng Tâm đang tập trung hướng dẫn, vận động 5 hộ dân tiêu biểu để hình thành mô hình liên kết, phối hợp cùng nhau để khai thác những giá trị về cảnh quan và văn hóa bản địa, tạo thành sản phẩm du lịch phục vụ du khách, thông qua đó tạo sinh kế và nguồn thu cho cộng đồng, thu hút cộng đồng vào phát triển du lịch. Để khai thác tốt các giá trị văn hóa dân tộc Tày phục vụ du lịch sinh thái cộng đồng, trong thời gian tới cấp ủy, chính quyền xã Đồng Tâm còn rất nhiều việc phải làm, đó là bảo tồn, quy hoạch cụ thể các tài nguyên văn hóa của đồng bào Tày khi đưa vào khai thác du lịch cộng đồng. Cùng với đó xây dựng sản phẩm du lịch với văn hóa nghệ thuật với các tiết mục đàn tính, hát then, văn hóa ẩm thực với những món ăn đặc trưng. Tin tưởng rằng, với sự quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị, sự đồng lòng cao của người dân, xã Đồng Tâm sẽ thực hiện thành công mục tiêu phát triển du lịch cộng đồng, từng bước nâng cao đời sống và thu nhập cho người dân, góp phần thực hiện thành công phong trào xây dựng nông thôn mới.